Kính thưa quý ông bà và anh chị em, Thiên Chúa là tình yêu. Vì yêu thương, Ngài đã đến trong thế gian để chia sẻ thân phận kiếp người với chúng ta và để cứu độ chúng ta. Ngài đã đến để hiến cả cuộc đời mình cho tin mừng và sự cứu rỗi của nhân loại này. Ngài đã nêu gương cho tất cả chúng ta, những ai muốn theo Ngài để mở mang nước Chúa. Nhà soạn nhạc Grant được cả thế giới biết tiếng không chỉ về tài năng mà cả về tấm lòng của ông. Trong một lần lưu diễn tại Hungary, không hiểu vì sao chỉ có một khán giả duy nhất đến buổi hòa nhạc. Người bạn Joachim của ông quá chán nản và ông đề nghị trả lại tiền vé và bồi thường cho người khán giả duy nhất đó, nhưng Grant vẫn không chịu. Ông vẫn tiếp tục buổi trình diễn và sẵn sàng chơi bất cứ bản nhạc nào theo yêu cầu của vị khán giả duy nhất đó. Từ đó buổi hòa nhạc đông dần và thành công ngoài dự tưởng của mọi người. Gần đây tại Việt Nam của chúng ta lại rộ lên trong giới showbiz và chính trị gia phong trào tạo scandal, tạo bão dư luận để đánh bóng mình, làm cho nhiều người biết đến, để ý, quan tâm bằng những hành động kỳ quặc, những phát ngôn gây sốc, những quyết định hay quy định trời ơi đạt tiêu chuẩn bài nào, sâu mọt và ăn hại. Nào là cạp đất mà ăn, nào là em muốn Trung Quốc tháo dỡ giàn khoan để đất nước của em xinh đẹp hơn, nào là quan hệ Trung Quốc Việt Nam vẫn tốt đẹp, nào là muốn đánh đuổi ngoại xâm nhưng lại sợ mất lòng kẻ xâm lược, nào là cầu gãy là do người đưa tang đi quá nhanh, nào là đường lún là do xe cộ đông đúc, nào là bán vé số thì có thu nhập cao, nào là tham nhũng mà kỷ luật thì lấy ai mà để làm việc, nào là học lực khá mới có thể có hạnh kiểm tốt, nào là vì khớp nên nói bừa trước Quốc hội và nhân dân, nào là bà mẹ Việt Nam anh hùng đi thi đại học thì được cộng thêm điểm, nào là con cái của những bậc lão thành cách mạng hoạt động trước năm 45 thi vào trường cấp 2 thì được ưu tiên, nào là mới đội giá lên có mấy ngàn tỷ đồng mà đã lăn tăn kêu ca, nào là Quốc hội là của dân, quyết sai thì dân phải chịu chứ kêu ai, vân vân và vân vân. Đến nỗi có người phải thốt lên rằng phải chăng Quốc hội Việt Nam chỉ là một tập đoàn ngáo đá và chém gió. Ở đời, bất cứ sự việc nào cũng được lịch sử nhân loại phân định và đánh giá. Sự khác nhau chỉ nằm ở đối tượng, mục đích và phương pháp mà sự việc và chủ thể nhắm tới mà thôi. Nhà soạn nhạc Grant vẫn tiếp tục trình diễn và ông đã thành công, nhất là ông hiến cả cuộc đời cho âm nhạc. Các chính trị gia và giới showbiz Việt họ cũng thành công khi định hướng dư luận, tạo bão dư luận theo chủ ý của mình. Cuộc đời rao giã của Chúa Giêsu cũng không ít lần nhận được những lời khen chê. Hôm nay khi Chúa chữa lành cho một người công, trong lúc đám đông dân chúng thán phục, ngợi khen thì nhóm biệt phái Pha-ri-siêu lại lên tiếng chê bai. Họ cho là Chúa lấy quyền lực của ma quỷ để mà trừ quỷ.
Đám đông nhìn Chúa Giêsu với vẻ thán phục vì họ cảm nhận được sự thiếu thốn của bản thân. Sự thiếu thốn ấy sẽ được bù đắp khi tin vào Chúa Giêsu. Còn nhóm biệt phái Pha-ri-siêu lên tiếng chỉ trích Ngài vì họ quá tự mãn về chính mình. Họ tự cho mình là thánh thiện nên không có gì có thể giúp họ cởi mở để đón nhận ánh sáng của lời Chúa. Nên dẫu lạ dầu đã xảy ra trước mắt chẳng thể nào chối cãi được thì họ lại gán cho quyền lực của ma quỷ mà thôi. Đã là con người, ai cũng có cảm xúc cả. Một lời nói, một cử chỉ của người khác đều có thể làm phát sinh buồn vui yêu ghét cho mình. Buông mình vào các cảm xúc hỉ nộ ái ố ấy, con người sẽ dễ dàng bỏ quên sứ mạng, đánh mất con người của mình. Chúa Giêsu không dừng lại với bất cứ phản ứng nào. Ngài vẫn tiếp tục rảo qua các làng mạc để rao giảng tin mừng. Công việc của Ngài không cần loài người phê bình, khen chê, vì đã có Thiên Chúa Cha biết về công việc của Ngài. Chúa Giêsu không dừng lại cho đám đông tán thưởng tôn vinh. Ngài cũng chẳng phiền lòng vì hành vi đố kỵ của nhóm biệt phái. Ngài vẫn tiếp tục lên đường vì mục đích của Ngài là làm cho mọi người nhận biết tin mừng cứu độ. Bởi lúa chín tới đồng mà thợ gặt còn thí, và còn nhiều đàn chiên bơ vơ không người chăn dắt. Thái độ của Chúa Giêsu là một mở lối cho tất cả chúng ta khi bước theo Ngài. Đó là những việc làm của chúng ta cũng sẽ gặp phải những lời khen chê. Nhưng mục đích hành động của người tông đồ không phải là để người ta khen, để đánh bóng bản thân, tôn vinh mình hay gây sự chú ý của người khác, mà để loan báo tin mừng cứu độ mà thôi. Đàn chiên bơ vơ khiến Chúa Giêsu động lòng thương xót. Là con cái, là môn đệ của Ngài, chúng ta cũng phải biết sống với cảm xúc ấy. Nơi mỗi người chúng ta, cảm xúc dầu vẫn còn, nhưng vì tin mừng cứu độ, những cảm xúc đó phải được thay đổi. Vì mục đích của chúng ta là không vì bản thân mà vì người khác và vì ơn cứu độ của Thiên Chúa. Lạy Chúa, xin cho tất cả chúng con biết hành động một cách chân thành và ngay thẳng, không tùy thuộc vào những lời khen chê trong chốc lát, nhưng đặt tất cả vào tình yêu của Chúa. Xin cho chúng con biết cho đi một cách nhưng không, sẵn sàng phân phát để qua cuộc sống của chúng con và người khác đón nhận được tình yêu của Thiên Chúa. Amen.